Đây là một bài pháp rất là cao siêu, có thể người bình thường như chúng ta sẽ không hiểu được đâu, nhưng mà chúng ta cứ đọc và sẽ ngẫm nhé. Bài pháp này nói về nhân loại thông qua hình tượng của thầy Minh Tuệ, và cũng tiết lộ luôn thầy Minh Tuệ là ai trong bài pháp thoại này. Và sau đây, có duyên tôi xin được phép chia sẻ tới tất cả những quý bà con, cô bác, quý vị Phật tử. Tôi là một người sống ẩn dật trong vùng rừng núi sâu thăm thẳm ở miền Bắc Việt Nam. Có lẽ tôi không nên nói điều này, nhưng hôm nay hữu duyên tôi được phép nói về sư Minh Tuệ. Tôi thấy xã hội bây giờ đang hơn thua nhau về con người này. Tại sao mọi người phải hơn thua làm gì? Ai cũng có cuộc sống riêng của mình. Có lẽ mọi người muốn biết vị ấy là ai, và vị ấy đến từ đâu, đã đắc quả hay chưa, hay là người thường. Hôm nay hữu duyên tôi sẽ nói một lượt luôn. Con người này cách đây 10 năm về trước cũng chỉ là một người bình thường, được sinh ra trong một gia đình bình thường. Đó là về thân xác phàm của vị ấy. Tuy nhiên 10 năm trở lại đây, vị ấy được thần Phật chọn. Về căn tu của vị ấy đã từng tu liên tục 800 kiếp. Do vậy khi trở lại kiếp này, vị ấy đã không ngần ngại để tu tiếp. Mọi người có lẽ sẽ băn khoăn, tại sao giữa xã hội hiện đại này lại có người dám buông bỏ tất cả để đi tu tập như vậy? Đơn giản thôi, người ta có căn tu. Ngó khắp Đông Tây Nam Bắc Á Âu, không còn ai phù hợp hơn vị này. Đó là người hiếm hoi có được đạo đức nguyên bản, một thứ đạo đức không bị bụi bẩn thế gian chiếm lấy cơ thể. Và việc gì đến cũng phải đến, vị ấy đã bước ra ngoài xã hội, bộ hành trên đất nước Việt Nam, gây ra một tiếng vang lớn giữa lúc xã hội đạo đức đang suy đồi. Những người dân có tâm thiện lương bắt đầu để ý, tại sao lại có một người kỳ lạ như vậy. Bắt đầu họ tò mò, họ tìm hiểu, và rồi họ bắt đầu kính nể, rồi họ bắt đầu tôn kính. Đó là phản ứng tự nhiên của con người trên thế gian này. Tuy rằng xã hội đã đi xuống về mặt đạo đức, nhưng trong xã hội không thiếu những người thiện lương. Những con người này cộng với sư Minh Tuệ giúp giữ lại đạo đức trong nhân gian. Hiện nay tất cả cách tu trên đất nước này và cả nước khác đều đã lệch lạc. Lệch lạc không phải vì các cá nhân họ, mà là vì ảnh hưởng dòng chảy của xã hội. Khi người ta coi trọng đồng tiền thì giá trị tinh thần sẽ xuống thấp, và sư Minh Tuệ sẽ xuất hiện như là bậc cứu rỗi của nhân loại. Có lẽ mọi người tò mò muốn biết vị này là ai. Hôm nay hữu duyên tôi xin được nói vị này chính là Nhiên Đăng Cổ Phật, là hiện thân của Nhiên Đăng Cổ Phật. Nhiên Đăng Cổ Phật, vị ấy tái xuất thế gian để cứu lấy nền đạo đức của nhân loại. Tin tức này sẽ không được truyền rộng rãi, chỉ một vài người hữu duyên biết được. Có những người biết tin này cũng không thể tin, vì đó là sự sắp xếp của nhân duyên. Những người không tin vị ấy là chân tu cũng có lý do của nó, đó là giữ cho vị ấy có một sự cân bằng. Còn những người tin vị ấy là để giữ chánh pháp. Phải luôn có hai thế lực đối lập nhau như vậy để bước chân của vị sư ấy tiếp tục. Người đời cứ băn khoăn tại sao một vị chân tu như vậy mà nhiều người lại không nhận ra. Đó là có lý do cả đấy. Cần phải có hai phe như vậy để chánh pháp được lan rộng và giữ gìn. Nhiều người kính nể thì càng có nhiều người phỉ báng. Kẻ kính nể phúc dày, người phỉ báng phúc mỏng. Đó cũng là nhân duyên nghiệp quả. Những kẻ phúc dày từ nhiều đời nhiều kiếp thì có cái thiên kiến sáng suốt, còn kẻ phúc mỏng thì luôn nhìn thấy sự mù mịt, và họ không bao giờ nhìn ra bậc chân tu. Trong vũ trụ này, cái tốt và cái xấu, cái đúng và cái sai đều là một, nghĩa là cả cái tốt cái xấu đều là tốt cả. Thoạt đầu quý vị sẽ không hiểu được điều này, nhưng sau khi quý vị tu tập đến một mức nào đó thì quý vị sẽ hiểu. Tôi sẽ lấy một ví dụ đơn giản như thế này. Có người nói rằng màu trắng là đẹp, màu đen là xấu, nhưng cũng có người nói ngược lại mới đúng. Tuy nhiên, quý vị thử nghĩ xem, thật ra cả màu đen màu trắng đều đẹp. Nếu không có hai màu ấy thì làm sao biết màu đen hay màu trắng? Con người trong xã hội này cũng vậy. Những người mà sống ác là do nghiệp lực dẫn dắt, nhưng khi họ ác đến một mức nào đó, họ sẽ phải trả nghiệp. Và khi trả nghiệp xong rồi, họ lại quay lại từ đầu, bắt đầu trở thành người tốt từ con số âm. Và khi tốt dần lên, con người lại dính chấp vào tham sân si, và nghiệp của họ lại đẩy lên. Và khi nghiệp quá nặng, họ lại hành động theo nghiệp lực và lại xoay vòng luân hồi. Đó là sự luân hồi đời đời kiếp kiếp nếu con người không tu tập. Vị sư Minh Tuệ hiện nay chính là Nhiên Đăng Cổ Phật, đó là một hóa thân trong thời đại này. Nhiên Đăng Cổ Phật đã sống cách đây 3.600.000 đại thiên thế giới, một con số khổng lồ về thời gian. Một thiên niên kỷ dài 1.000 năm, một đại thiên dài 10 tỷ năm. Vậy 3.600.000 đại thiên thì sao? Nếu trái đất này chỉ tồn tại 9 tỷ năm sau đó hủy hoại, thì thời gian gần bằng 5 lần sự tồn tại và hủy hoại của trái đất. Đó là một con số thời gian khổng lồ. Kiến thức này chỉ có bậc A-la-hán và những bậc giác ngộ mới nhớ được. Tuy nhiên hôm nay loài người hữu duyên nên biết điều này. Tất nhiên khi tiếp xúc được với kiến thức này, số người tin cũng chỉ là đếm trên đầu ngón tay. Sự vô minh của loài người càng ngày càng dâng cao. Ở thế giới này có hai sự đối lập, đó là vật chất và tinh thần. Một thứ lên sẽ có một thứ xuống. Để chứng minh điều này cũng thật đơn giản. Trong hành động của bạn hàng ngày, nếu trong lúc làm việc bạn tập trung làm việc thì cái đầu bạn được nghỉ ngơi.
Tuy nhiên nếu cái đầu bạn đang suy nghĩ sâu về vấn đề nào đó thì cái tay của bạn lúc đó sẽ giảm xuống sự hành động. Nói ngắn gọn là nếu tập trung cho hành động thì tinh thần sẽ giảm, nếu tập trung cho tinh thần thì hành động sẽ giảm. Vậy đó, xã hội ngày nay vật chất dư thừa và ngày càng leo thang thì giá trị tinh thần sẽ xuống thấp. Ngài đã trở lại một lần nữa trên thế giới này để cứu rỗi những linh hồn sắp bị hình thần toàn diệt. Linh hồn chỉ chết khi bị hình thần toàn diệt. Còn sự chết thông thường chỉ là thay cái áo. Có lẽ người đời sẽ vỗ ngực cho rằng cho dù có nhiều kiếp sống hay quay trở lại làm người cũng không nhớ được kiếp trước thì cần gì phải tu, cứ sống cho đã đời xả láng. Đó là đối với những kẻ vô minh. Ai cũng vậy thôi. Đến khi mình nhớ ra được kiếp trước của mình thì lúc đó mình mới đau khổ tại sao mình lại không tu. Thời gian 100 năm với con người nghĩ rằng dài lắm, nhưng với các tầng trời nó chỉ như một canh giờ trôi qua. Nghe có vẻ huyễn hoặc phải không? Không huyễn hoặc tí nào đâu. Tôi sẽ chứng minh cho bạn thấy có một số loài động vật trên thế giới này tuổi thọ rất ngắn. Như ruồi giấm chẳng hạn, chỉ kéo dài 30 ngày. Bạn nghĩ thế nào nếu chỉ sống được 30 ngày? Chưa đâu, đó là còn dài đấy. Có một loài còn ngắn hơn về tuổi thọ. Đó là những loài phù du nước ngọt chỉ có tuổi thọ 24 giờ. Hy hữu trong loài phù du còn có những loài chỉ sống không đến 5 phút. Đối với họ, đó là tuổi thọ rất dài, nhưng với chúng ta thì quá ngắn. Đó là đẳng cấp của loài người, nhưng ta cao hơn họ. Ắt sẽ có loài cao hơn ta, đó chính là chư thiên đấy. Hôm nay hữu duyên ta sẽ khai thị tầm nhìn cho nhân loại một chút. Chúng ta nghĩ rằng 100 năm đời người là dài, đó là cái nhìn của loài người thôi. Nếu ở tầm của người vô sắc giới thì tuổi thọ 100 năm chỉ là một tích tắc, chưa đến cả một giây, nhanh như giọt nước vỡ tan khi rơi xuống. Tiên ở cõi vô sắc giới có tuổi thọ vô biên so với loài người. Ở không vô biên xứ tuổi thọ bằng 20.000 đại thiên thế giới. Ở thức vô biên xứ tuổi thọ bằng 40.000 đại thiên thế giới. Ở vô sở hữu xứ tuổi thọ bằng 60.000 đại thiên thế giới. Ở phi tưởng phi tưởng xứ tuổi thọ bằng 84.000 đại thiên thế giới. Các bạn có thấy con số 84.000 quen không? Đó chính là 84.000 pháp môn nhân loại đang tu tập đấy. Con số đó nhắc nhở tuổi thọ của loài người cũng chỉ đến đó là cùng nếu bạn trở thành tiên cõi vô sắc giới ở mức cao nhất. 1.000 đại thiên thế giới bằng hàng nghìn lần sự hình thành của vũ trụ, mà trong sự hình thành của vũ trụ trái đất này được hình thành hàng triệu lần, mỗi lần hình thành và hủy hoại là 9 tỷ năm. Vậy bạn tính xem 20.000 đại thiên thế giới, 40.000, 60.000, 84.000 đại thiên là bao nhiêu? Một con số khổng lồ mà bạn dùng cả ngày để ghi con số mà vẫn chưa hết. Đó là sự vô cùng, vô tận của vũ trụ. Có lẽ một vị A-la-hán đã tiết lộ cho các bạn rằng những gì con người hiểu biết thế giới chỉ như hạt cát giữa đại dương bao la, đó là còn khiêm tốn đấy. Cách nói ấy chỉ đúng về ý nghĩa, chưa đúng về nghĩa đen thực sự, vì nó còn quá xa xôi với hiểu biết của tạo hóa này. Chính sự vô minh đã che mờ con mắt của các bạn. Ngay cả một vật chất mà các bạn phát minh ra, đó là điện, đó là sóng điện từ, các bạn cũng không thể cầm nắm nó, không thể sờ nó, không thể nhìn nó, thì làm sao các bạn hiểu được thế giới? Chỉ có vị Phật giác ngộ mới hiểu được một phần của vũ trụ, đó là các vị Phật toàn giác. Thân thể của Sư Minh Tuệ cũng chỉ là một người phàm trần như các bạn, nhưng trong sâu thẳm tâm linh của ông ấy đó là một vị Phật. Người phàm trần thời nay đã dần dần mất đi tính Phật. Nếu các bạn nghiêng về đạo đức như Sư Minh Tuệ thì tính Phật sẽ dần dần hiện ra. Để tôi lấy một ví dụ đơn giản như thế này. Nếu quá trình thành Phật giống như phản ứng hóa học thì quá trình thành Phật sẽ là quá trình dùng chất xúc tác đưa vào chất, sau đó xảy ra phản ứng tạo ra chất mới. Quá trình đó là quá trình tu tập. Chất xúc tác chính là quá trình tu tập để biến người phàm trần vô minh thành bậc chánh đẳng, chánh giác. Vậy các bạn đừng băn khoăn tại sao một người bình thường như Sư Minh Tuệ sắp tới có thể trở thành một vị Phật. Có lẽ mọi người cũng tò mò hiện nay vị ấy đã đạt đến đâu. Vâng, hữu duyên tôi xin nói vị ấy hơn người thường rồi. Tôi cũng chỉ được phép nói đến đó. Đó cũng là sứ mệnh của tôi. Như tôi đã nói, sẽ có nhiều người tin và nhiều người không tin. Đó cũng là sắp xếp của nhân duyên. Cần phải có hai luồng như vậy thì vị sư ấy mới tu tập được. Phải có cả thuận duyên và nghịch duyên thì mới gọi là tu tập. Tôi mừng cho ai có đủ đức hạnh để mà tin vị ấy. Tôi cũng mừng cho những ai chưa tin vị ấy, bởi vì họ được trả nghiệp, trả xong nghiệp rồi họ sẽ trở lại làm người tốt. Ở một kiếp người, bài học lớn nhất không phải người khác dạy cho mình, mà là bài học do chính mình tự vấp phải, tự ngộ ra. Tôi nói như vậy có đúng không? Truyền thuyết về Đức Nhiên Đăng cổ Phật. Đức Nhiên Đăng cổ Phật tiếng Phạn gọi là Dipankara hay Dipanikara, với chữ Nhiên Đăng nghĩa là ngọn đèn tự cháy trong tự nhiên. Cổ Phật nghĩa là vị Phật có từ rất xa xưa, là vị Phật thứ tư trong danh sách 28 vị Phật của Phật giáo Tây Phương. Người đứng đầu tiên trong danh sách 24 Đức Phật đã ký thọ cho các tiền thân của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, tức là Như Lai Phật Tổ. Trong Đại Trí Độ Luận, Đức Nhiên Đăng cổ Phật nguyên là một vị thái tử của một tiểu quốc tại lục địa Ấn Độ. Khi ngài đản sinh, xung quanh thân ngài phát khởi hào quang sáng như ánh đèn, cho nên đức vua đặt tên là Nhiên Đăng, phong làm Nhiên Đăng thái tử. Và khi ngài thành Phật cũng lấy tôn hiệu là Nhiên Đăng cổ Phật, xưa này gọi là Đính Quang Phật. Đức Nhiên Đăng cổ Phật thường được thờ chung với Đức Phật Thích Ca Mâu Ni và Đức Phật Di Nặc trong bộ tượng Tam Thế Phật, nghĩa là các vị Phật theo thứ tự là thời quá khứ, hiện tại và vị nay. Trong đó Đức Phật Nhiên Đăng là đại diện cho chư Phật trong quá khứ, Đức Phật Thích Ca Mâu Ni
là đại diện cho chư Phật trong thời hiện tại và Đức Phật Di Nặc là tượng trưng cho chư Phật thời vị này. Cuốn Diệu Pháp Niên Hoa Kinh phẩm tự có một tích về Đức Nhiên Đăng Cổ Phật rằng tương truyền Đức Nhiên Đăng Cổ Phật là một vị cổ Phật từng sống cách thời đại chúng ta 4 A Tăng tỷ kiếp của trái đất, nghĩa là xa xưa đến mức bất khả tư nghị, không thể tưởng tượng ra được.